Biệt đội X6, một chương trình truyền hình thực tế hành động, đối kháng, tương tác và hài hước. Bao gồm 5 thành viên cố định là 5 nghệ sĩ với những cá tính, thế mạnh khác nhau, cùng một nghệ sĩ khách mời đặc biệt cho mỗi hành trình. Họ được chia thành các đội và cùng nhau thi đấu đối kháng, thực hiện các thử thách mà ekip sản xuất đưa ra. Để tìm đội chiến thắng, trong 6 thành viên của biệt đội X6 sẽ có một nhân vật là nhân tố X bí ẩn. Khó khăn cho mỗi thành viên lại nhân đôi khi vừa phải trở thành người chiến thắng, vừa phải lật tẩy được nhân vật X này. Trong thời gian 10 phút, hai đội bốc thăm 2 kiểu mẫu tượng đôi và cử ra 2 người sẽ tạo dáng theo mẫu không được nói, bất động, cứ 1 phút phải thay đổi dáng tượng 1 lần, có thể thay người nếu mỏi. Người còn lại sẽ đi mời mọi người về chụp ảnh cùng tượng của đội mình, nhưng cũng không được nói, chỉ được dùng ngôn ngữ cơ thể. Mỗi tấm hình chụp cùng mọi người xong, hãy mời người đó đánh dấu một gạch vào bảng đội mình. Đội nào có nhiều xác nhận hơn sẽ thắng 3 điểm. Mời khách không được nói. Rồi đang Vinh mời đi. Ok. Dễ quá mà. Trời đất ơi. Em nghĩ nhưng mà cái này 2 năm làm cũng mắc cười. Làm nó kỳ kỳ ấy nha. Thấy rồi. À, đổi 2 kiểu. 2 kiểu qua lại, rồi xong. Đây kia ông chống lên. Quay đây lấy hình nè. Rồi. Không anh? Được rồi. Đúng rồi. Nó kỳ kỳ. Rồi ok. Rồi. Rồi cao Kiểu thứ 2. Từ tài đây. Chỉ cho nè. Nè. Trần lên. Lên đi. Sao? Đúng rồi. Nó đó. Đây này. Rồi, để 2 tấm hình dưới đất đi, người ta tự coi. Bài bà ơi. Rồi tấm thứ 2 con mẹ ơi. Ba lê, chị Nhi muốn ba lê. Người nữ dài. Rồi vậy đi. Nói nghe, giờ mình chia lãnh thổ đi. Tượng xấu á, đứng nép nép vô, đừng có dàn ra đây để tượng đẹp nó xuất hiện. Tượng đó đẹp á hả? Thật rồi nha. Thần của tụi anh nè. Đâu đâu coi coi. Vô. Hai nữ thần Luyến An. Còn cái nữa. Thấy chưa? Coi thường nè, coi cái tượng này mới là hút hồn. Vô. Trời ơi, nhìn em ơi. Lỗi nè. Quá đẹp, điêu luyện. Và bây giờ thời gian bắt đầu. Thử cái này trước đi cho dễ. Rồi, ba vô. Nhanh lên Tuấn, bên kia nhanh hơn rồi á. Nhanh lên. The whispers in the morning.
of lovers sleeping tight are rolling by like thunder now as I look in your eyes. Một cái thôi, cái Yên. Thank you. Tấn thích nước ngoài sao? Chơi ngu nước ngoài. What does it mean? Em không biết gì hết. Quẹo lưng luôn á. Xoay. Ấy là Bốn dấu. 1, 2, 3, 4. Trời, sao bụng bự quá vậy? Không muốn chết luôn. Sao không nữa? Ây da, trời ơi, mỏi lưng quá. Trong đời mình chưa bao giờ ôm một người phụ nữ nào lâu đến như vậy. Mỗi tấm hình chụp cùng mọi người xong
Hãy mời đánh dấu một gạch vào bảng đội mình. 20 người, đội bên tôi là 20 người đó. 20 Các người. bạn là bao nhiêu? Thiệt sự là theo cái dấu tích này á thì bên mình tới 28 người lận. Nhưng mà vì do cái sai sót là bên tôi là không có đọc kỹ. Kỹ là chụp nhóm thì cũng tính trên tấm hình là sẽ có bao nhiêu người là bao nhiêu dấu tích. Cứ một người tới chụp đường cái là gạch cái, hiểu không? Ok. Thì tôi đã có mời tới 28 người lận. Nếu mà tính trên đây thì tôi có 18 tấm hình thôi. Rồi. Vậy là đội bên Sĩ Thanh lại thắng tiếp được 3 điểm, bên kia không điểm. Tỷ số bây giờ là mình 9, còn bên kia là 5. Có tin nhắn tới, các bạn sẽ được đi du ngoạn sông Sài Gòn trên tàu Elisa. Muốn lên Thanh ơi. Rồi con trai xuống này. Trinh, Ở bên kia qua bên kia. các bạn biết là cái bãi đá của chúng ta ngày hôm nay là ở đâu rồi đúng không nè? Đúng rồi. Các bạn thấy được một cái sự to lớn của cái con tàu chúng ta sẽ trải qua thử thách của ngày hôm nay như thế nào rồi đúng không ạ? Sẵn sàng. Có nó mới. Rồi tin nhắn tới. Thi bịt mắt, sờ và đoán các món đồ. Mỗi bên 5 món luân phiên cho đối phương thách đấu. Mỗi đội cử ra một người. Người này sẽ phụ trách việc chọn một trong những món đồ chương trình quy định để thách đấu đối phương. 2 người còn lại sẽ bị bịt mắt. Mỗi người được sờ món đồ này một lần trong 15 giây. Sau đó bàn với nhau đưa ra câu trả lời đó là món gì. Mỗi món đồ đoán đúng được 2 điểm. Cái vấn đề là phân dùng á, nhiều khi là ví dụ như đưa bạn May chọn, bạn May mấy lần rồi chứ không phải lần đầu đâu, đưa lần món dễ không mà bao nhiêu lần à. Đừng cho Mai làm gì quan trọng hết. Đừng cho mày Mà bây giờ kêu May với tôi mà Sao đoán, bạn có tự tin là bạn đưa đồ được không? Không, ý tôi tính là để hai đứa mình đoán. Thì bây giờ May đưa đồ còn chết ác nữa là coi như là May là thuộc phe địch rồi. Sao lại nói vậy? Đâu có ai nhận May đâu. Cảm ơn mấy bạn khen mình. Bây giờ bàn vấn đề chính đi. Rồi bạn vấn đề chính. Tôi và Lan Trinh sẽ là người đoán. Vậy thì em phải đưa đồ. Trời ai chứ Hoàng Oanh đưa đồ thì thoải mái đi. Vậy. Thôi chơi đi. 2, 3. Rồi đi trước. Rồi xong. Được. Đó. Món thứ nhất. 14, Cái gì vậy ta? 13, Chặt quá. Anh ơi, 12, cái này giống hộp gỗ, khúc gỗ á. 10, 9, 8, 7, Đội anh đến chặt quá. 6, Này làm gì giống như Năm. cái đồ để mà chà gót vậy? 4, Không phải. Chà gót kẹo. 3, Không phải. 2, Cái này cái đồ chặn cửa. Chính xác. Nói gì vậy ta? Đó, đồ chặn cửa. Đây là món đồ thứ nhất của đội bên kia. Đó. Em biết cái này rồi, em biết cái này rồi. Chưa. 5, Anh cúi đầu xuống nha. 7, 8, 9, Cho fair play nè. 10, 11, 12, 13, Cái này gọi là cái gì? 15. 15 rồi kìa. Cái máy ảnh. Cái đế Cái gắn đế máy gắn ảnh. máy ảnh. Ghê vậy ta. Rồi. May cái này dễ nè May. Cái này Món đồ thứ hai. cái này dễ nè, cái đó khó lắm. Ồn ào. Cái này cái gì vậy? Đếm. Anh ơi. 1, Ôi May ơi em sợ quá. 2, 3, Anh có mở điện thoại không vậy? 4, 5, Trời cái này xài gì? 6, Coi cho em mượn coi lại Có coi mở lại. điện thoại kìa. 8, Để May đếm em 9, hả? 10, 1, Cái 12, 3, 4, 15. đáp án là gì? Dạ. Rồi, chú bút chì.
Mày ơi, mày mở điện thoại ra đi nè, điện thoại nè. Đây đang cầm cái đây. chuyện dây nó không quan trọng đâu. Không quan trọng. Trời ơi, cái món. Hai, Đâu. 3, 4, 6 7 8 9 10 11 12 13 Mở đi 14. vô. nhanh quá. Giờ mới 15 nè. Hết giờ. Dạ. Theo anh nghĩ là cái nút vặn thì cứ nói vậy thôi chứ anh Em cũng nghĩ biết. là cái tem á. Trời bây giờ mấy bà dấu quá hả? quý vị. Rồi anh quyết theo em. Đáp án là Cái gì? Cái tem. Đáp án là cái ổ khóa. Cái Tem đóng. đã Rồi, sai đưa đây. rồi. Cái gì? Cái đó cái gì ạ? Cái hộp quẹt điện gắn. Không quẹt Rồi. điện. Quẹt một con điện nữa thì làm sao? Này sai, đặt qua bên này rồi. sao mày không chọn Đây, món đồ thứ 3. Bắt đầu. Ê, cái này giống cái điện thoại lúc nãy anh không 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, hết giờ rồi. Nó là gì? điện thoại. Cái này là gì? Nó có bo tròn mà. Trời đất ơi, Ủa sao vô phòng mà? Dạ, giống cái iPhone y Nó chang mình luôn hiểu á. bạn, tại thật ra mình nhìn cô biết nó là gì hết trơn. Nhưng mà rời vô nó đâu có cái màn hình đâu. Sai. Có không biết nữa. Tức quá, bây giờ mình lựa cái gì đây? Cái gì khó lắm. Cái gì khó. Cái gì? Đây, cái này đây. Bắt đầu. Bắt đầu. Đúng rồi. Cái trà lưỡi. Trời ơi, sao các bạn nói nhanh vậy? Đúng không? Chính xác, hay quá. Đúng, đặt trên này. Ừ. Món đồ này là món đồ thứ 4. Bắt đầu. Bắt đầu. Ê, cái này giống cục gôm là cái bút chì. 8, Cục gom bút Chín. chì. Có bút chì. 10. Cách chính xác. Có Khó gì quá vậy? vậy ta. Sao mấy cái này cái nào cũng dễ hết trơn vậy? Nhiều khi thấy dễ mà ta cầm vô không biết gì hết trơn. Gì vậy? Trời ơi, 1, quá. 2, 3, 4 5 6 7 Có Tám. cái Chín. xịt miệng. 10. Cái xịt thơm miệng. Đúng rồi, có mùi. hay quá. Chính xác. Đây, món đồ cuối cùng. Rồi cho kỹ nha, 2 cân. Rồi thiệt là kỹ vô. Bắt đầu. Từng chút một. Cái này là cái cây bút xóa đúng không? Cây bút xóa. Rồi, Nè. Em thấy có cái đầu giấy nhỏ nhỏ hay sao? Cây bút xóa. Ủa sao nó có kim đồng hồ nữa? Ô, 15 giây rồi. 15 giây rồi. À, có cái kim. Nói đi. 15 giây rồi, hết rồi. Rồi đó. Cái bút xóa. Đại đi. Nè. Bắt đầu. 3, 4. Ủa sao mình đếm độ mình vậy? 7 8 Remote với remote là của cái gì? 10 Cái remote. 12 đó. 12. Yeah. Rồi. Hay quá. Cho mượt. Rồi. Mỗi đội có 4 món đúng. Rồi đều nhau. Vậy là tổng điểm chung cuộc rồi Hoàng Oanh, Kiều Minh Tuấn và Sĩ Thanh chiến thắng. Sao mà? Và bây giờ có lẽ là lúc mà đội của chúng ta là Chắc căng mình thẳng họp nhất. đội tí đây. Bởi vì đầu quá. chúng ta Ủa, sẽ đang bước mấy điểm vậy? vào lòng giật vòng lật mặt. Và bây giờ là phần quan trọng nhất của ngày hôm nay. Một ngày chơi vất vả, một ngày chơi đấu Căng với não. nhau về Trí sự não tinh không? tế, về trí não, về khả năng miêu tả. Giao tiếp. Bây giờ là chúng ta lật mặt nhau xem ai là điệp viên của biệt đội 6 ngày hôm nay. Qua những vòng chơi thì sẽ Thanh nghi ngờ Lan Trinh. Tại vì Lan Trinh là người đi tìm được cái cuốn sổ mà Có cuốn sách nào mà nói về những người làm bưu kiện, bưu điện đồ á? Bưu điện. Người đưa thư đồ. cho nên là sẽ Thanh nghi Lan Trinh. Chị Oanh nghĩ là
May á. Người nguy hiểm á Tại không? vì thấy May cái giống như giả khờ vậy đó. Thấy không có nói, không có làm gì hết trơn. Lúc nào cũng gãi đầu, lúc nào cũng nói là không biết. Mình có Vậy thể á, cho tôi không qua biết nhanh vậy đoạn mà này chụp được chụp được cái phần mà ba đứa mình ngồi viết lại với nhau Đúng trong cái rồi. vòng 2. Không biết chụp hồi nào luôn. Làm rất là ghê. Kiến thay lâu đầy tổ đó không? Kiến tha lâu đầy tổ. Không có từ tổ. Kiến nè, kiến nè, lâu nè. Miêu tả có chữ tả không? Miêu. Anh thì anh ghi em đó bác Xuân. Em nữa hả? Tại vì á, có thể cái vòng đầu á, có thể là em nhả ra nhưng cái vòng thứ hai á. Mua sách hả? Mà em có thể ngồi em phân tích ra, em ra được 2 quyển sách. Dễ sợ thì các mà anh đọc vô là thứ nhất. Tôi hỏi các bạn phân tích cái mật thư của các bạn bằng cách nào? Thì mình viết ra nối từ những cái từ riêng lẻ lại với nhau. Có một cái cách để nhận diện cái câu cái code đó đúng không? Rõ ràng mình phải biết cách sắp xếp, và khi mà Bazo và Lan Trinh ngồi cùng nhau sắp xếp và phân cho May nhiệm vụ là đi điều tra đội bên kia, thì Bazo và Lan Trinh cùng giải ra cái sách trẻ em. Điều đầu tiên mình suy nghĩ là phải mở cái miệng lên hỏi những người đã làm việc ở trong đó coi sách trẻ em nằm ở đâu. Tiếp theo trong dữ liệu của Bazo là đội mình có là bưu kiện và thư. Mình nghĩ ban đầu mình sẽ tìm những cái người mà giao thư, những cái sách mà có cái người giao thư. Giờ Bazo ghi ai? Bác Xuân ghi ai? Đội Bazo ngày hôm nay nó cũng không thuộc dạng là may mắn lắm khi có May trong đội. Mình có thể bỏ. Bởi vì cái khả năng tả của May nó phải gọi là vô đối, tả một hồi không ai hiểu gì hết. Cho nên là mọi cái cố gắng của mình để tìm được cái dữ liệu để đưa được tới Lan Trinh là cả một vấn đề. Và Bazo chắc chắn gạt qua May. Lan Trinh cũng đã cố gắng hết sức, bởi vì rõ ràng một điều, kết quả nhận thấy là chúng tôi chỉ tìm được một đáp án duy nhất. Nếu như Lan Trinh mà là điệp viên thì chắc chắn là cũng sẽ cố gắng tìm ít nhất, nếu như kể cả có muốn nhả thì tỷ số cũng phải xấp xỉ thôi, 2-3 chẳng hạn. Đằng này tỷ số chênh lệch cao quá làm cho đội cũng rất là chật vật. Thì cái mà các bạn mua, các bạn sai thì có lẽ là Bazo phân tích là các bạn đã thấy các bạn ăn một cái tỷ số nó đã 4 điểm, thì các bạn nhả lại để cho cái khoảng cách nó được gần hơn chút xíu đó. Còn ai là nhân tố điệp viên ngày hôm nay thì Bazo nghi là Kim Minh Tuấn. Rồi, em có chung quan điểm với Bazo là vòng 2 thì đội bên này thả thì chắc chắn là điệp viên là nằm ở bên đội bên kia rồi. Nếu mà Miko làm điệp viên thì vòng đầu Miko sẽ thả, chứ không có sức đầu điều gì, nhưng mà vòng đầu thì lại lỡ làm cho cái điểm nó cũng cách xa quá, cách biệt quá. Vòng 2 thì thấy là các bạn thả. Qua vòng 3 Miko có một cái sự ấm ức nhẹ đó là Miko chạy rất là nhiều, rất là mệt. Nhưng mà Sai lầm chiến thuật. ở vòng 4 thì anh Kiều Minh Tuấn và Sĩ Thanh khi mà Miko bịt mắt nhưng mà có lắng nghe các bạn chọn đồ. Tại vì chắc chắn nếu mà có điệp viên trong hai bạn thì là có người đó là biết hết tất cả các món đồ, nhưng họ phải diễn một cách làm sao để cho người ta không nhìn thấy là tôi đã biết hết. Do đó nên loại trừ Hoàng Oanh. Còn hai bạn còn lại thì Miko nghi Sĩ Thanh. May thì suy nghĩ đơn giản lắm, là vòng 1 chúng ta thua một cách rất là Đau đớn. cách biệt. Vòng 2, vòng 3 thì mình gần như là mình giống như là mình đang đuổi theo được vậy đó. Thì thấy chiến thuật đó rất là kinh điển, đó là vòng 1 thắng cách biệt rồi vòng 2 nhả ra để mình đuổi theo tới vòng cuối rồi chốt hạ. Thì đúng như hai người đội May nói. Và tới vòng cuối cùng, hồi nãy tự dưng nghe Kiều Minh Tuấn nói một câu là Hoàng Oanh bóc đi. Thì mình không hiểu lắm cái ý đồ đó là như thế nào, nhưng có thể suy ra một chút là bởi vì Kiều Minh Tuấn đã biết được cái món đồ đó là gì, nên muốn sẽ là cái người điều khiển cái cuộc chơi cuối cùng này. Tôi quên nói với các bạn, phần thưởng của chúng ta ngày hôm nay cho đội thắng cuộc sẽ là một bữa ăn đẳng cấp 5 sao của tàu Elisa. Đội thua
sẽ phải thực hiện theo mọi yêu cầu của đội thắng. Chúc các bạn may mắn. Tôi có linh cảm Hoàng Oanh chính là điệp viên ngày hôm nay, nhưng trong giấy của tôi ghi là Triệu Minh Tuấn. Triệu Minh Tuấn. Vậy là chúng ta có phước cùng hưởng, có họa cùng chịu rồi. Kiều Minh Tuấn. Hành Trinh. May. Picasso. Picasso. Nè. Và bây giờ điệp viên của chúng ta ngày hôm nay thì đội X6, người đó chính là sao thay đổi không? Sao? Xả rung rồi. Chào Kiều Minh Tuấn, hôm nay bạn sẽ là điệp viên của biệt đội X6. Như thường lệ thì điệp viên sẽ được cung cấp một số các thông tin là đáp án. Món thứ hai là đèn cầy. Ngày hôm nay là đội trưởng dễ thương, nhỏ nhẹ, xinh xắn của chúng ta đã nằm trong đội chiến thắng, nên bạn có thể quay lại biệt đội 6 bất cứ lúc nào mà bạn muốn. Xin chúc mừng bạn. Có thể là không bao giờ. Rồi bây giờ mời Hoàng Anh làm một cái việc nữa trước khi mà chúng ta đến với phần thưởng thì và hình phạt. Hình phạt Thì là Hoàng Anh hãy chọn ra một trong 5 thành viên này mà bạn nghĩ là xứng đáng được trở thành đội trưởng của tập sau. Gương mặt sáng giá. May đã bao giờ làm đội trưởng? Mày làm hoài luôn. 2 lần rồi. May. Cái chuyện ngon miệng. Nước hơi nóng á, lát hồi anh bỏ thêm đá nha. Dạ. Nước nóng anh làm biết mát sao vậy, không? tưởng nước Ngoài mát. trời nè, gió quá, phải uống nước nóng chứ không bị trúng gió chị. Dạ. Dạ. Ủa khăn lau bàn ở đâu mặt nha. Bé ơi, bé. Nè, rồi lau bàn gì? Tao lau. Cái này em để nó lau tay đó. Rồi. 5 người mà 3 dĩa vậy. Mấy đứa tự chia nhau nghe. Ăn cái buffet đi mấy đứa. Nè. Rồi. Đây là thực phẩm sạch nha. Em muốn ổi. Ủa ổi? Dạ không có ổi. Ủa? Đây đây, ổi. Cho em dưa hấu đi. Giữa đây coi em. Ủa này như táo á. Dưa hấu không? Thịt táo.